Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh chuối hấp nè. Món bánh chuối dân dã nhưng mà ăn rất là ngon, có độ béo của nước cốt dừa và cái độ ngọt tự nhiên từ chuối á. Lớp bột thì mềm mềm dẻo dẻo nè. Và cái cách làm này thì mình để nguội bánh ăn vẫn ngon luôn á. Ăn cùng với nước cốt dừa hoặc là các bạn ăn không cũng ngon luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh chuối này nha. Phần chuối thì mình dùng chuối xiêm. Và chuối càng chín mùi nó sẽ có cái độ mật ngọt tự nhiên á, ăn ngon hơn cái loại mà chuối mới vừa chín tới. Chuối mà mới chín tới thì nó sẽ có cái vị hơi chát và độ ngọt cũng không có nhiều nữa. Các bạn sẽ lột chuối ra. Nếu như ăn nhiều thì mình dùng hết nguyên nải này, còn ăn ít thì mình chia ra. Lột sạch phần vỏ rồi mình để qua một bên ha. Ở đây thì mình dùng khoảng nửa nải thôi. Chuối này là cái chuối lá đen á, ăn nó ngọt. Tính cái phần chuối mà đã sạch vỏ rồi là khoảng 400g ha. Các bạn sẽ cắt ra mỏng mỏng vậy nè. Thì mình sẽ làm cái loại chuối cắt khoanh. Còn nếu mà các bạn không có thích cái loại này thì có thể mình bóp nhuyễn chuối ra. Cắt ra mỏng thì nó cũng ngon, tại vì chuối này nó chín mùi rồi đó. Mà nhìn thấy cái bánh nó cũng hấp dẫn hơn nữa. Cắt xong rồi thì bây giờ mình đi chuẩn bị tới phần bột. Mình sẽ dùng 100g bột năng, 100g bột gạo, cũng là 100g đường luôn ha, tỷ lệ 1:1 hết á. Chút xíu muối cho bánh nó đậm vị. Và dùng thêm chút bột nghệ để cái bánh nó đẹp. 300ml nước cốt dừa. Cho vô hết luôn, nước cốt càng béo thì bánh càng ngon. Còn nếu mà các bạn không có thích độ béo ở trong bánh thì thay bằng nước lọc. Rồi chút nữa mình thắng nước cốt dừa thì mình ăn thêm nó cũng béo. Trộn đều hết cho bột nó hòa tan. Xong rồi các bạn sẽ để 15 phút nha, cho bột nó nở ra. Sau khi bột nở rồi thì mình dùng cái khuôn này là khuôn 18cm. Lót ở bên dưới là miếng giấy dầu hoặc là các bạn thoa dầu rồi cái mình hấp nóng khuôn. Để cho bánh của mình chín để nguội nó không có bị dính. Thì mình lót cái miếng giấy này nên mình không cần phải hấp nóng cái khuôn trước ha. Mình chỉ cần thoa dầu xung quanh thôi. Xếp ở bên dưới một lớp chuối. Mình xếp lên vậy nè, chút nữa mình úp ngược cái khuôn ra nhìn nó đẹp mắt hơn. Các bạn có thể xếp bên dưới hoặc là bên trên mặt bánh cũng được nữa. Khuấy đều thao bột sau khi đã để nở. Rồi bây giờ mình gót trực tiếp vào trong cái khuôn luôn ha. Khuôn này thì cái tỷ lệ này là nó vừa bột luôn. Rồi đem bánh đi hấp nè. Nồi nước đã sôi sẵn rồi thì mình sẽ đậy nắp lại và mình hấp. Cái bánh này các bạn cũng không cần phải phủ khăn đâu. Khuôn này thì mình hấp nửa tiếng đồng hồ. Thời gian chờ bánh chín thì mình đi chuẩn bị 300ml nước cốt dừa. Mình cho vào đây 1 muỗng canh bột gạo hoặc là bột năng. Tiếp theo là 2 muỗng canh đường để thắng nước cốt dừa cho nó ngon á. Chút xíu muối nữa nha. Khuấy đều lên để cho phần bột của mình nó tan kỹ á. Bột phải tan thì các bạn hãy đi thắng nước cốt dừa, nếu không là một chút nữa nó sẽ bị lợn cợn ốc trâu á. Cắt vào thêm vài cọng lá dứa nữa. Nếu không dùng lá dứa thì các bạn cho một chút vani nha, để nước cốt nó thơm. Mình sẽ khuấy với lửa nhỏ, khuấy đều để cho nước cốt nó sệt lại và nó chín kỹ. Đừng có để lửa áp, nước cốt nó sẽ dễ bị ra nước á. Mình khuấy được một lúc thì bây giờ mình thấy nó hơi sệt vậy nè. Các bạn cho nó sôi bùng lên nha. Nó sệt nhưng mà nó phải sôi thêm một chút nữa nó mới chín. Vậy là được, mình sẽ tắt bếp. Quay trở lại khuôn bánh hấp, mình hấp nửa tiếng. Bây giờ bánh nó chín rồi đó. Các bạn có thể dùng cây que để thử bánh, xem bột nó trong là nó chín. Bánh này thì chờ cho nó hơi nguội chút, mình lấy ra khỏi khuôn cho nó dễ nha. Đối với các loại bánh mà có nước cốt dừa, các bạn ăn nguội nó sẽ ngon hơn. Vì cái độ béo nó được tăng lên và cái độ ngọt nó cũng nhiều hơn so với mình ăn nóng nữa. Úp ngược cái khuôn ra thì bên dưới mình có lót chuối nên nhìn cũng đẹp. Cắt ra xong thì mình chan nước cốt dừa vào chén để ăn ha. Nước cốt này mình làm cũng vừa sánh sệt.
thêm chút mè rang nữa để cho nó ngon hơn. Đậu phộng rang thì mình trang trí thêm thôi, có mè rang là ăn nó cũng ngon rồi. Món bánh chuối vừa đẹp mắt vừa hấp dẫn nè. Một món bánh chuối hấp rất là đơn giản luôn. Món này thì hầu như ở quê nhà nào cũng biết làm, nhưng tỷ lệ pha bột của mỗi người sẽ khác nhau. Và mình thấy cái công thức này bánh có độ dai, độ mềm và độ dẻo, ăn ngon. Mà mình để nguội nó không có bị khô cứng á, thì bánh nó mới hấp dẫn. Nhìn cái màu bột nghệ cũng đẹp nữa. Rồi bây giờ mời các bạn mình cùng thưởng thức nha. Ăn cùng với nước cốt dừa. Béo ngậy luôn các bạn ơi. Ngọt nè. Cái độ ngọt của chuối á, nó nhiều và mình cho thêm đường nữa. Ăn cùng nước cốt dừa rất là đậm đà luôn. Bạn nào mà thích béo á, thì đừng có bỏ qua món này. Còn nếu mà thích ít béo á, thì khỏi phải thắng thêm nước cốt dừa nha. Mình ăn bánh không vậy vẫn ngon. Chấm thêm thì nó ngon, mà nó sẽ dễ bị tăng cân. Hấp dẫn và đậm đà quá. Bột nghệ ăn cũng tốt, các bạn đừng có sợ bị hôi nha. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký nha, để nhận các video mỗi ngày. Xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo.